cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, heo hú lúc nửa đêm. Hải mới chuyển về sống ở một ngôi làng nhỏ, nơi người dân hiền lành và quanh năm chỉ biết đến công việc đồng áng. Tuy vậy, có một điều mà người làng không bao giờ nhắc đến, và Hải cảm thấy sự im lặng xung quanh nó càng khiến cậu tò mò. Một đêm, khi gió lạnh rít qua từng kẽ lá, cậu nghe thấy những câu chuyện kỳ lạ từ những người trong làng. Họ nhắc đến một con heo, mỗi đêm đều hú lên tiếng gọi kỳ quái vào lúc nửa đêm, khiến ai nghe thấy đều gặp nạn. Chắc cậu không tin đâu, ông Tám, một người trong làng, nói với giọng rùng rợn. Nhưng mà đừng có ra ngoài vào nửa đêm nếu cậu không muốn gặp rắc rối. Không thể chịu đựng được sự tò mò, Hải quyết định vào đêm hôm đó, khi ánh trăng mờ nhạt, sẽ tìm hiểu xem thực hư ra sao. Cậu mang theo chiếc đèn pin nhỏ và bước ra khỏi nhà. Cả làng im ắng như tờ, không một bóng người. Đi qua những con đường quen thuộc, Hải tiến về phía khu rừng hoang vu nơi những câu chuyện ma quái bắt đầu. Càng đi cậu càng cảm thấy không khí như nặng nề hơn, và một tiếng hú, nghe như tiếng rên rỉ, văng vẳng trong đêm tối. Chắc là gió thôi, Hải tự nhủ, nhưng lòng lại không khỏi lo lắng. Tiếng hú càng lúc càng gần, rồi đột ngột im bặt. Hải dừng lại, đôi mắt cậu cố tìm kiếm trong bóng tối. Rồi từ trong bóng đêm mờ ảo, một bóng dáng lờ mờ xuất hiện. Là một con heo, nhưng nó không giống bất kỳ con heo nào cậu từng thấy. Nó có đôi mắt đỏ lừ và thân hình to lớn như một con thú hoang dã. Trái tim Hải đập thình thịch. Con heo không hề di chuyển, chỉ đứng đó, nhìn cậu chằm chằm. Đột nhiên, một tiếng hú vang lên lần nữa, lần này gần như xuyên qua tim cậu, khiến cơ thể Hải cứng đờ. Cậu lùi lại vài bước, nhưng con heo đó vẫn đứng im, không rời đi. Hải bắt đầu cảm thấy không gian xung quanh như đang bóp nghẹt lấy mình. Lúc này, một giọng nói lên từ phía sau. Cậu không nên ở đây. Bà Lan, người phụ nữ già trong làng, xuất hiện, tay cầm đèn dầu. Con heo đó không phải là một loài vật bình thường. Nó là lời nguyền của ngôi làng này. Cả hai người nhìn nhau, và Hải cảm nhận được sự thật đằng sau những câu chuyện mà người làng vẫn thì thầm. Bà Lan bước đến gần, giọng bà khản đặc vì lo lắng. Cậu không nên ra đây vào đêm khuya như vậy. Con heo đó không chỉ là thú rừng, mà là hiện thân của một linh hồn đã bị nguyền rủa. Hải đứng sững lại, cảm giác lạnh lẽo xâm chiếm khắp người. Người trong làng nói con heo này sẽ giết những ai nghe thấy tiếng hú, nhưng đó chỉ là một câu chuyện thôi, phải không? Bà Lan lắc đầu, đôi mắt bà trở nên u ám. Không phải câu chuyện, mà là sự thật. Con heo này là linh hồn của một người đã chết oan. Hàng trăm năm trước, trong một đêm tối, kẻ tham lam đã giết một đình vì muốn chiếm đoạt đất đai của họ. Hồn ma không được siêu thoát, và nó biến thành con heo, săn lùng những kẻ không tin vào thế giới bên kia. Bà ngừng lại, nhìn về phía con heo vẫn đứng trong bóng tối, ánh mắt nó như đang dõi theo từng cử động của họ. Hải cảm thấy tim mình đập mạnh. Vậy tại sao không ai làm gì để ngừng nó? Bà Lan nhắm mắt lại, giọng bà như thì thầm. Bởi vì một khi đã nghe tiếng hú của con heo, linh hồn của nạn nhân sẽ bám theo, kéo họ vào thế giới tối tăm. Cậu không thể trốn thoát nếu đã nghe thấy nó. Chỉ vừa dứt lời, con heo bất ngờ di chuyển, những bước chân nặng nề vang lên và tiếng hú tiếp tục rít lên trong đêm. Hải nhìn bà Lan, nhận ra rằng mọi thứ không còn đơn giản như trước. Bà Lan kéo Hải lại gần, và trong khoảnh khắc, Hải thấy một bóng hình mờ nhạt xuất hiện bên cạnh con heo. Đó là một người phụ nữ, ánh mắt lạnh lẽo và đầy hận thù. Đó là linh hồn của người phụ nữ bị giết, bà Lan nói, giọng bà run rẩy. Nếu không dừng nó lại, chúng ta sẽ không bao giờ có thể thoát khỏi lời nguyền này. Bà nắm tay Hải, kéo cậu quay lại, nhưng con heo bắt đầu tiến về phía họ. Tiếng hú càng lúc càng lớn, như muốn nuốt chửng mọi thứ trong bóng tối. Hải cảm thấy như không khí xung quanh đang thắt chặt lại, không thể hít thở được nữa. Trong khoảnh khắc tuyệt vọng, một suy nghĩ lóe lên trong đầu Hải. Hải và bà Lan chạy nhanh về phía làng, nhưng tiếng hú của con heo vẫn vang lên đằng sau, như một bóng ma đuổi theo họ. Mỗi bước chạy, Hải cảm thấy trái tim mình như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Đột nhiên, bà Lan dừng lại, kéo Hải vào một góc khuất của khu rừng. Chúng ta không thể chạy mãi, bà Lan thở hổn hển, mắt bà lo lắng nhìn về phía bóng tối dày đặc. Cậu phải hiểu một điều, linh hồn của con heo này không thể bị tiêu diệt bằng sức mạnh thông thường. Chỉ có một cách duy nhất để chấm dứt lời nguyền. Hải đứng thở dốc, không thể tin vào những gì mình nghe thấy.
Cách nào, làm thế nào để ngừng nó? Bà Lan nhìn cậu bằng ánh mắt kiên quyết. Con heo này chỉ có thể bị phá vỡ lời nguyền nếu chúng ta tìm được nơi mà linh hồn của nó đã bị giam cầm. Một ngôi mộ bị lãng quên trong rừng. Đó là nơi mọi sự bắt đầu và cũng là nơi nó sẽ kết thúc. Nhưng khi họ vừa định tiếp tục đi, con heo lại xuất hiện, đứng chặn lối ra. Lần này, nó không chỉ là một con vật đơn thuần, mà đã biến thành một bóng ma khổng lồ, với đôi mắt đỏ rực và tiếng hú như gào thét của hàng ngàn linh hồn bị giam cầm. Hải cảm thấy mình như bị đóng băng. Bà Lan khẽ thì thầm một câu thần chú, và đột nhiên, một ánh sáng mờ ảo xuất hiện, bao phủ xung quanh họ. Con heo lùi lại, như bị một sức mạnh vô hình đẩy lùi. Tuy nhiên, nó không dừng lại mà rít lên một tiếng thét đầy thù hận, khiến mặt đất dưới chân Hải như rung chuyển. Nhanh lên, bà Lan kêu lên. Cậu phải theo tôi, chúng ta chỉ còn chút thời gian. Hải và bà Lan chạy nhanh về phía một khu vực xa hơn trong rừng, nơi mà cây cối dày đặc và không gian trở nên mờ ảo như trong một cơn ác mộng. Nhưng tiếng hú của con heo vẫn văng vẳng trong không khí, khiến Hải cảm thấy như có một bàn tay vô hình đang siết chặt lấy cổ mình. Đến một khu vực hẻo lánh, bà Lan chỉ tay về phía một ngôi mộ hoang vu, nơi những tảng đá bị mọc đầy rêu phủ. Đây là nơi tất cả bắt đầu. Nếu chúng ta không hành động ngay bây giờ, con heo sẽ không bao giờ rời đi. Hải không còn thời gian để suy nghĩ. Cậu hiểu rằng đây là cơ hội duy nhất để cứu lấy mạng sống của mình. Hải và bà Lan đứng đối diện với ngôi mộ cũ kỹ, lòng ngổn ngang những nghi ngờ và sợ hãi. Đêm nay, tất cả sẽ được giải quyết, nhưng không ai biết liệu họ có thể sống sót qua lời nguyền này hay không. Cả hai hít một hơi thật sâu, bước tới gần ngôi mộ, trong khi tiếng hú của con heo vang vọng như một lời cảnh báo đáng sợ từ phía sau. Cậu có chắc là đây là cách duy nhất không? Hải hỏi, giọng cậu đầy lo lắng. Bà Lan nhìn cậu, đôi mắt sắc bén, lướt qua tấm bia mộ đầy rêu phong, rồi trả lời với vẻ kiên quyết. Chỉ có cách này thôi. Con heo đó là linh hồn bị cầm giữ, nhưng linh hồn của kẻ bị nguyền rủa không thể tự do cho đến khi tất cả các vong linh của nạn nhân được giải thoát. Cả hai đặt tay lên ngôi mộ, bắt đầu đọc to câu thần chú mà bà Lan đã chuẩn bị. Những từ ngữ ấy giống như một câu thần chú cổ xưa, mang trong mình sức mạnh kỳ diệu mà Hải không thể hiểu hết. Đột nhiên, một cơn gió mạnh cuốn qua, cuốn theo những tấm lá khô xung quanh, khiến không gian trở nên nặng nề và u ám. Ngay khi câu thần chú cuối cùng vừa dứt, mặt đất rung chuyển. Một tiếng hét chói tai vang lên từ trong lòng đất, như thể cả vạn vong linh đang gào thét cùng lúc. Con heo xuất hiện trước mắt họ. Lần này không còn là một con vật bình thường mà là một bóng ma khổng lồ, thân hình quái dị, ánh mắt đầy thù hận. Cậu phải giữ vững tinh thần. Bà Lan gào lên, chỉ khi con heo ấy quay lại mộ của mình, lời nguyền mới có thể bị phá vỡ. Con heo lao về phía họ, gầm lên một tiếng dữ dội. Hải không còn thời gian để nghĩ, cậu vội chạy ra phía trước, đẩy bà Lan về phía sau. Nhưng trước khi Hải kịp phản ứng, một cơn đau nhói xé lòng cậu. Con heo đã vồ lấy cậu, chỉ chờ cơ hội này để kéo cậu vào bóng tối. Nhưng đúng lúc ấy, một tia sáng chói lóa bùng lên từ ngôi mộ, chiếu thẳng vào con heo. Cả khu rừng như bừng sáng, tiếng hú trở nên nhỏ dần rồi biến mất, và con heo cuối cùng cũng lùi lại, quay về phía mộ của mình. Hải cảm thấy cơn đau dần tan biến, nhưng hắn biết rằng nguy hiểm vẫn chưa qua. Cơn đau nhói trong cơ thể Hải dần dứt, nhưng một cảm giác lạnh lẽo bao trùm khắp người cậu. Tia sáng từ ngôi mộ mờ dần, và bóng tối lại bắt đầu chiếm lĩnh không gian. Dù con heo đã lùi vào mộ, Hải không thể yên tâm, cảm giác có điều gì đó vẫn chưa kết thúc. Bà Lan đứng bên cạnh, thở dốc, nhưng ánh mắt bà vẫn không rời khỏi ngôi mộ. Lời nguyền chưa bị phá vỡ hoàn toàn. Con heo đã rút lui, nhưng linh hồn của nó vẫn chưa được giải thoát, bà nói với vẻ nghiêm trọng. Hải nhìn bà, lòng dâng lên một cảm giác sợ hãi khó tả. Vậy chúng ta phải làm gì bây giờ? Nó sẽ quay lại, phải không? Bà Lan gật đầu. Có thể, lời nguyền này chỉ thực sự kết thúc khi tất cả các vong linh của những người đã chết oan trong tay kẻ tham lam kia được giải thoát. Con heo chỉ là hiện thân của sự oán hận, và giờ chúng ta cần phải làm một việc cuối cùng. Cả khu rừng chìm trong im lặng, nhưng Hải cảm thấy không khí trở nên nặng nề hơn, như thể có ai đó đang quan sát họ. Chợt, một âm thanh vang lên từ sâu trong bóng tối, tiếng cười man dợ, khô khan như vỡ ra từ hư không. Không thể, nó vẫn còn ở đây. Hải hét lên, cảm giác mình như bị mắc kẹt giữa hai thế giới. Bà Lan nhìn về phía tiếng cười vang vọng,
Gương mặt bà không còn vẻ bình tĩnh như lúc trước. Chúng ta đã đánh thức thứ gì đó mà không nên chạm vào. Con heo không chỉ là một linh hồn bị nguyền rủa, mà còn là một kẻ gác cửa, bảo vệ lời nguyền. Đột nhiên, từ trong bóng tối, một hình dáng mờ ảo xuất hiện. Đó là một người đàn ông, mặc bộ quần áo xưa cũ, mắt lạnh lùng và đầy ám ảnh. Hải giật mình nhận ra đây chính là kẻ tham lam đã giết cả gia đình để chiếm đoạt đất đai. Ta không bao giờ rời đi, người đàn ông cất giọng đầy oán hận. Những linh hồn này sẽ không bao giờ được giải thoát cho đến khi ta lấy đi tất cả những gì các ngươi yêu quý. Một làn sóng lạnh buốt dâng lên trong lòng Hải. Mọi thứ dường như đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Linh hồn kẻ tham lam và con heo ma tiếp tục đứng trước mặt Hải và bà Lan, đầy thù hận. Bà Lan nhanh chóng bắt đầu đọc lại câu thần chú, nhưng linh hồn kẻ giết người không có ý định dễ dàng buông tha. Các ngươi không thể giải thoát cho chúng ta, hắn gầm lên. Hải cảm thấy cả thế giới như sụp đổ, nhưng cậu biết chỉ có một cách duy nhất để phá vỡ lời nguyền. Cậu hít sâu, mạnh mẽ đứng dậy, cất lời với tất cả sự quyết tâm, chúng ta sẽ không sợ. Cùng lúc đó, bà Lan kết thúc câu thần chú và một luồng ánh sáng mạnh mẽ từ ngôi mộ bùng lên, chiếu thẳng vào linh hồn kẻ giết người. Hắn hét lên một tiếng cuối cùng, rồi bị cuốn vào trong bóng tối vô tận. Con heo ma cũng tan biến, tiếng hú sợ hãi lắng dần. Hải và bà Lan đứng thở hổn hển, mồ hôi lạnh đẫm người, nhưng họ biết lời nguyền đã được phá vỡ. Khi bình minh lên, khu rừng yên tĩnh trở lại. Dù họ đã chiến thắng, Hải hiểu rằng quá khứ vẫn còn đọng lại, và những linh hồn bị oang sẽ mãi mãi ám ảnh mọi người, dù lời nguyền đã kết thúc.